Hôm nay cô cố tình mặc chiếc váy hoa màu xanh ra khỏi nhà. Hai bím tóc xinh xinh cứ đong đưa trên lưng, trông thật đẹp mắt. Trên tay cô cầm chặt lá thư, thỉnh thoảng lại mở ra nhìn một cái. Theo những gì trong lá thư viết, qua 2 khúc quanh thì cô phải lên xe buýt công cộng, ngồi 5 trạm rồi xuống xe, băng qua đường lớn sẽ có một con sông. Hãy đi dọc theo con sông đó. Từ xa cô sẽ nhìn thấy một cây cầu dài. Đối diện cầu là một con ngõ nhỏ, chính là nơi mà cô cần đến. Cô nhớ hôm đó sau giờ tan học, anh đưa cho cô một phong thư. Trong đó anh vẽ một bức tranh người đàn ông đứng ở đầu cầu bên kia. Phía trên có 3 chữ là tên của anh. Anh sẽ ở đó chờ cô đến. Thế nhưng khi cô vẫn chưa kịp đến thì bỗng nhiên có một đôi tay kéo cô trở lại. Là anh trai của cô. Anh ta nói: "Mẹ kêu em về nhà." "Về nhà làm gì cơ?" "Anh không biết, nhưng em nhất định phải về." Năm đó cô 18 tuổi. Từ nhỏ cô đã được bố mẹ hứa hẹn kết thông gia. Đối tượng không ai xa lạ, chính là con trai của dì cô ở Thượng Hải. Chuyện hôn sự này đã được bố mẹ cô đồng thuận 100%. Cô chẳng thể nào từ chối, cho dù trong lòng đã yêu thầm thầy giáo trẻ tuổi của lớp xóa mù chữ mà cô đang theo học. Cô nghe lời bố mẹ gả đến Thượng Hải xa xôi. Cứ thế 10 năm sinh 4 đứa. Vốn dĩ cô đã có thể làm mẹ hiền vợ đảm, gia đình ấm no như thế cả đời. Nhưng chồng cô là nhân viên kỹ thuật cốt cán của công trường. Lúc đó công trường xây dựng dây chuyền thứ 3, cần người chi viện. Thế là cả gia đình cô phải theo công trường mà chuyển đến vùng núi Vân Quý. Điều kiện sống khi đó rất gian khó, nhưng cô vẫn một tay lo liệu trong nhà, trên dưới chu toàn. Cô chỉ có một ước nguyện duy nhất, đó là đợi con gái Út lớn hơn một chút thì cả nhà có thể rời khỏi nơi núi non hiểm trở này. Về Thượng Hải thì quá tốt, hoặc về nhà cô ở Hàng Châu cũng không sao. Thời gian thấm thoát trôi đi. Cô gái năm nào giờ đã thành bà lão già yếu. Người chồng cũng đã bỏ bà mà ra đi trước. Những năm tháng cuối đời, bà cùng con gái út trở về Hàng Châu sinh sống. Hôm nay bà cố tình thắt chiếc khăn màu xanh hoa vỡ ra khỏi nhà. Mái tóc buông lơi được chải chuốt cẩn thận. Bà bước đi rất chậm, thỉnh thoảng là dừng bước, ngẩng đầu trầm ngâm. Qua 2 khúc quanh rồi lên xe buýt công cộng. Cũng không biết mình đã ngồi qua bao nhiêu trạm rồi. Bà chậm rãi xuống xe. Đúng là có dòng sông thật này. Bà men theo bờ sông mà đi. Nước vẫn chảy dưới chân cầu. Những ngôi nhà tường trắng ngói đen, hương thơm ngào ngạt. Thì ra ngõ nhỏ đó chính là một con phố ẩm thực. Bà nhoẻn miệng cười. Những nếp nhăn trên khuôn mặt cũng theo nụ cười mà giãn ra. Hôm đó từ sáng đến tối, trên con phố ẩm thực, người đến kẻ đi, vô cùng tấp nập. Chẳng ai chú ý đến một bà lão già cứ đi rồi dừng lại ngồi xuống, không ăn không uống, lưu luyến cả ngày dài. Cho đến khi trời tối hẳn, người thưa dần. Ông chủ của tiệm mì nhỏ nhìn thấy bà như thế mà quá đổi đau lòng, liền bước đến thăm hỏi: "Bà ơi, vào đây ăn bát mì nhé." Ăn xong bát mì nóng, bà cũng chẳng hề có ý định rời đi. Bất giác lẩm bẩm: "Anh ấy nói sẽ ở đây chờ tôi mà." Ông chủ quán mì không biết phải làm sao, chỉ có thể gọi cảnh sát tới giúp đỡ. Khi xe cảnh sát đến rồi, bà lão từ chối lên xe, miệng vẫn không ngừng nói:
Anh ấy nói sẽ ở đây chờ tôi mà. Bà gần như đã sắp khóc. Vị nữ cảnh sát với vẻ mặt ôn hòa cất tiếng hỏi: Bà ơi bà cố nhớ lại xem là ai nói đợi bà. Chúng cháu sẽ giúp bà đi tìm họ. Bà đưa tay vào túi mò mẫm gì đó, rồi như chợt nhớ ra. Lúc ra cửa, bà có mang theo một mảnh giấy. Trên đó vẽ một bức tranh người đàn ông đứng ở đầu cầu bên kia. Phía trên có 3 chữ là tên của ông ấy. Ông ấy sẽ ở đó chờ bà đến. Thế nhưng con đường này lại quá dài. Bà đã đi hết một đời người rồi. Vị nữ cảnh sát đầy cảm thán kể cho tôi nghe: Bà lão chỉ mới học xong lớp mù chữ có vài buổi mà có trí nhớ như vậy, đúng là kinh ngạc. Ông lão trong lá thư quả thực cũng từng sống ở khu vực này, nhưng tiếc là khi chúng tôi tìm được đến nhà thì ông ấy đã qua đời mất rồi. Người đi cùng bạn những năm tháng thanh xuân chưa chắc sẽ đi cùng bạn đến cuối cuộc đời. Nhưng người đi cùng bạn đến cuối cuộc đời chưa chắc là người khiến bạn cảm thấy hạnh phúc nhất. Vốn dĩ không có chuyện sai người hay sai thời điểm. Quan trọng là trong lòng bạn yêu ai nhiều nhất. Đừng mãi sống vì hy vọng của người khác mà bỏ qua cảm xúc của chính mình. Bởi vì đôi khi lỡ hẹn 1 giờ, lần sau muốn gặp phải chờ 100 năm.